sao? Nếu chuyện như vậy có thể xảy ra ngay từ mắt của ta, vậy thì Tăng Thiên Quốc ta đây có lỗi với sự tưởng tượng chẳng hạn. Thái thượng huyền đáp, ta là Tăng Thiên Quốc, biết sao bằng như thế? Thái thượng sinh nữ nhi. Tăng Thiên đáp, nữ nhi sinh tứ thượng, ta là Trấn Thủ Nam Hải, sao có thể đến người đây làm tứ thượng sinh đắc quái, ta trở về là vì người không thể chịu được. Sư phụ à, đời người có những mệnh vận khắc thì còn gì nổi tiếc nữa, phải không? Thái thượng đáp quả nhiên. Tăng Mão đầu, Tâm Mão.